Rồi ở video này thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn, các em và quý thầy cô cái cách để mình tách nè. Đây là họ tên nè, mình sẽ tách ra thành họ nè, tách ra thành tên nè, rồi tách ra thành họ lót, tức là ví dụ Lâm, Đoàn, Lan, Lê Thị Ngọc, Tạ Ngọc, Kim. Đó là những cái họ lót bằng 3 cách khác nhau. Thì ở đây có rất là nhiều cách tách, tuy nhiên thì tôi thấy có 3 cách hay nhất thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn và quý thầy cô những cách hay nhất. Rồi bây giờ là ta làm thôi. Bây giờ đầu tiên nè, giờ ta bỏ cái này đi rồi đi. Rồi đầu tiên nè, tôi đang cái này nè tôi copy đó, chỗ này ta paste vào luôn đó, ở đây luôn. Bây giờ nè, đầu tiên mình sẽ tô đen toàn bộ này nè, bấm Ctrl H. Chỗ này mình sẽ bấm gì? Chỗ này mình sẽ bấm cái phẳng trắng, bấm phím dài á. Sau đó ta bấm dấu sao, rồi layout đó. Thì lúc này ta sẽ tách được là gì? Cái họ ra nè. Giờ muốn tách tên thì sao? Thì ta cũng tô đen đó, mình cho H. Rồi cái chỗ này nè, mình sẽ làm ngược lại. Chỗ này mình bấm dấu sao, rồi cách phản đó, rồi delay on. Rồi thì lúc này ta sẽ tách được cái tên nó ra nè. Rồi đối với cái họ lót, ví dụ như là Lâm, Đoàn, Lan, hoặc là Lê Thị Ngọc, hay là Tạ Ngọc, Kim gì đó, thì mình sẽ dùng cái hàm led bằng led đây, hàm led đây. Rồi bây giờ hàm led thì gồm có cột họ tên, ta bấm vô cột họ tên nè, rồi 7 cái. Rồi sau đó tôi dùng cái hàm len mở ngoặc ra, len cột họ tên, đóng ngoặc lại, ta trừ cho hàm len của cái gì, hàm len của cột tên là cột bên đây nè, rồi đóng ngoặc lại, trừ đi cho 1. Trừ 1 ý nghĩa đó là trừ một cái từ trắng ở phía trước đó. Sau đó ta enter đó, thì lúc này ta đã tách được là cái họ lót. Bây giờ muốn mà copy cái lệnh đó thì ta kéo xuống thôi. Rồi để canh chỉnh đó thì ta đưa vào đây. Như vậy là ta đã tách được là họ nè, tên và họ lót của cái bằng cái thanh công cụ file watt cho H á, và cái hàm led. Cái thứ hai là ta sẽ dùng hàm bằng cách nào? Bây giờ đối với cái họ đi, cái họ thì hồi nãy mình làm giống nãy vậy đó, tức là mình copy này nè, thôi làm lại lần nữa nè, lên C, nhấp chuột phải, paste vào luôn đó. Thì ta tiếp tục tô đen đó, ta bấm trên H. Thì ở đây nè, nó có cái phẳng trắng nè, trên chỗ file watt nè có cái phẳng trắng, rồi bấm dấu sao đó, rồi ghi layout đó, thì lúc này nó sẽ tách. Còn đối với cái cột này nè, bây giờ ta phải làm sao? Thì ta sẽ dùng cái hàm, ở đây tôi có soạn sẵn 3 cái hàm nè. Bây giờ tôi sẽ dùng thử cái hàm thứ nhất đấy. Bây giờ là đầu tiên nè, tôi tô đen chỗ này nè,
tôi copy cho chỗ hàm F này, cho anh C, rồi bấm chỗ này bấm dấu bằng nè lên đây cho anh V đó. Thì ở chỗ này là B5 mà chỗ này là B ở đây có nghĩa là cái cột họ tên đó. B5 tức là cái cột 5 của họ tên đó, cột B của họ tên nè, và số thứ tự là từ trên xuống dưới là bằng 18. Tuy nhiên này có bằng 5 mà, vậy mình phải sửa lại là 18 nè, 18 nè, 18 nè, 18, rồi đủ chưa? Rồi bây giờ enter đó. Thì lúc này ta đã dùng được tách được cái tên bằng cái hàm nè, bằng cái hàm này đây. Bây giờ tôi sẽ tách cái tên bằng cái hàm thứ hai. Giờ tôi copy nó, Ctrl C đó, bấm ngay chỗ này nè, bấm dấu bàn, rồi Ctrl V. Thì giống như hồi nãy đó, này là B19 chứ không phải là B5. Đây là B nè, B19, như vậy mình phải sửa là 19 rồi enter đó. Nó bị lỗi gì ta? Đấy. Cái chỗ sai nào mà là cái chữ gai nè, nó không được cách phản ra. Rồi vậy tôi sẽ dùng cái hàm thứ hai, hàm này nè. Bây giờ hàm thứ ba thì các em buổi thầy cô cũng làm y chang gì đó. Giờ tôi muốn copy từ đây nè. Đấy. Mấy cái lệnh này đi xuống đây tôi tách ra, thì từ đây nó kéo xuống thôi. Đó. Đấy, vậy thôi ta kéo ra nè. Đó. Được cái tên. Bây giờ muốn họ lót thì giống nãy thôi, mình dùng cái hàm led đó, dùng hình là led giống hồi nãy gì đó, bằng nè, led này nè, rồi tới gì nè, cột họ tên, rồi phải cái, rồi len, đóng vào ra, họ tên, đóng ngược lại, trừ cho cái len cột tên, là cột này nè, đóng ngoặc lại, trừ cho một cái tự phản trắng, rồi đóng ngoặc lại, enter. Như vậy ta đã tách được cái cột họ lót ra. Giờ copy nó thì người ta kéo xuống thôi. Đấy. Đó, như vậy tôi đã hướng dẫn cho các bạn là cái cách thứ hai dùng hàm. Giờ cách thứ ba thì cách thứ ba thì ta sẽ sử dụng cái thanh công cụ là home phone ở trên cái Excel. Giờ ta làm như sau. Giờ tôi muốn tách tên nè. Đầu tiên tôi quánh cái chữ Anh vô, rồi ta bấm chuột chỗ này nè, ta vô home nè, đấy. Đây là tôi đã tách được cái tên nè. Rồi tôi muốn tách cái họ Lâm nè, bấm vô, bấm chữ ra gì đó, rồi bấm xuống đây, vào home nè, vào phiếu nè, tách phiếu nè. Thì như vậy tôi đã tách được cái họ nè. Tôi muốn tách họ lót nè, ví dụ như Lâm Đoàn Lan, là Lâm Đoàn Lan mà, đi làm sao, rồi bấm chỗ này, rồi vô là home nè, phiếu nè, lát phiếu nè.
Thì như thế tôi đã tách được là họ nè, họ lót nè. Rồi như vậy vừa rồi tôi đã hướng dẫn cho các bạn và các em 3 cách để mình tách ra họ tên theo 3 cách khác nhau. Giờ video đến đây là tạm dừng. Hẹn các bạn, các em và quý thầy cô ở video tiếp theo. Hy vọng thì video này sẽ giúp ích cho quý vị, các bạn và các em làm việc tốt hơn. Rồi, chào tạm biệt.